Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam, nơi ghi lại những hành trình đầy cảm hứng của những nhân vật thành công trong ngành khách sạn. Khách mời của chúng ta hôm nay là một vị khách rất đặc biệt, đó là bạn Lê Hồng Hải, người đã bắt đầu công việc của mình từ vị trí nhân viên bể bơi của khách sạn Sofitel Metropole Hà Nội. Rất vui hôm nay được gặp lại Hải trong một không gian rất sang trọng, rất đẹp của khách sạn 5 sao mang tên là M Gallery Hotel d'Opera, Hà Nội. Xin chào Hải. Chào Khánh. Hải có thể giới thiệu đôi chút bản thân mình cho mọi người được không? Xin được tự giới thiệu, mình là Hải và bạn Khánh đã giới thiệu đầy đủ, tên là Lê Hồng Hải. Mình hiện nay đang công tác tại công ty cổ phần du lịch và thương mại dân chủ, đơn vị đang sở hữu và vận hành khách sạn M Gallery de l'Opera tại số 29 Tràng Tiền, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Rất là vui mừng và thực sự là vinh dự khi mà được Khánh tạo một cái cơ hội để được gặp bạn ngày hôm nay, cũng như là ngồi ngay tại vị trí này, ngay tại khách sạn M Gallery Hà Nội để chúng ta cùng có những câu chuyện chia sẻ với nhau. Cảm ơn bạn Hải, nhưng bạn Hải hôm nay lịch sự quá. Đây không phải là tạo điều kiện gì cả, đây là một cái rất là tốt cho mình có thể trò chuyện, trao đổi với mọi người và biết được cái hành trình phát triển của Hải, cũng như là để truyền cảm hứng cho những mọi người đang làm trong ngành này. Hải bắt đầu với vị trí là làm nhân viên bể bơi khách sạn Metropole, thì giai đoạn đầu tiên Hải thấy nó như thế nào? Hải có thích công việc đấy hay không? Hay là Hải cảm thấy có một cái gì nó không ổn ở đấy? Hải có thể bật mí một chút xem nào. Quay trở lại một chút cái câu chuyện đấy, Khánh đặt vấn đề là cái vị trí đầu tiên khi mà mình vào làm ở khách sạn Metropole, làm nhân viên bể bơi. Tiếng Anh gọi là swimming pool attendant. Đúng rồi. Thì vẫn nhớ tiếng Anh à? Công việc của mình thực ra thì tại cái thời điểm đấy nó chỉ là một công việc nó cũng rất là đơn giản. Nó cũng không có gì là phức tạp cả. Chỉ là giữ cái khuôn viên của bể bơi nó luôn luôn gọn gàng, sạch sẽ. Sạch sẽ từ dưới đáy bể và lên đến sân của cái bamboo bar đấy. Một cái vị trí công việc mà thực tế là mình chưa bao giờ nghĩ đến. Quay trở lại thì mình phải nói là cái cơ hội để vào khách sạn Metropole nó là một cái cơ hội mà mình biết đến qua một người bạn. Một người bạn thì đã được làm ở trong khách sạn rồi. Bạn cũng chỉ giới thiệu thôi, gọi và có một cái vị trí công việc, có một cái công việc như thế có thể là phù hợp với Hải đấy, thì thử xem liệu có được không. Rất tình cờ thôi. Mà một lần mình đi qua khách sạn, thời gian đó vẫn chưa cải tạo xong, thì cũng đã có một cái ý nghĩ ở trong lòng là cái chỗ này cũng đẹp nhỉ, không biết là liệu nó là cái gì. Thì khi mà mình tuyển dụng vào cái vị trí gọi là nhân viên housekeeping và được ông Jerry là giám đốc bộ phận buồng phòng. Vẫn nhớ tên bạn đấy. Đúng rồi. Người Sri Lanka và cũng rất gắn bó với Việt Nam, vì là có cưới một cô vợ Việt Nam và vẫn đến thời điểm này vẫn ở Việt Nam. Mãi sau này mới cưới vợ đấy. Đúng rồi. Thế thì mình cũng nói là mình cũng đã hoàn thiện cái hồ sơ để tham gia cái cuộc phỏng vấn đó. Và trong cái cuộc phỏng vấn đó mình vẫn nhớ là có khoảng chừng 70 ứng viên tham dự vào đó, thì mình là một trong số 2 người được trúng cái đợt đó. Thì mình cũng rất là thích, tại vì trước đó thì mình làm những cái công việc mà nó có thể là nó cũng chẳng liên quan gì đến khách sạn. Nó cũng những cái công việc mà nó không ổn định. Thì cái cơ hội để mà bước chân vào một cái lĩnh vực mới, một cái nghề mới là nó tạo cho mình một cái động lực, một cái
ham muốn để khám phá xem nó như thế nào. Còn vậy tôi cũng bắt đầu một cái suy nghĩ nó cũng rất đơn giản. Cho hỏi nhỏ này, xin vào Metropole ngày rất khó, lại 70 ứng cử viên mới chọn lọc được 2 người. Có quen biết, có hối lộ gì không? Rất may là trong cả quá trình đi làm của mình chưa bao giờ phải nghĩ đến cái câu chuyện đó. Mình nói đùa thôi, mình biết bạn Hải từ lâu rồi mà. Nhưng sau đấy là Hải làm ở bể bơi được bao lâu ấy nhỉ? Câu chuyện này rất là vui. Có lẽ là hôm nay nếu mà ngồi như thế này mình chia sẻ với Khánh một chút là... Yên tâm, chúng ta có nhiều thời gian lắm. Cái ngày đấy ấy, thực ra là mình vừa mới về Hà Nội, từ Hải Phòng về Hà Nội được chưa được một năm. Thì phải đi làm rất nhiều việc. Thực ra rất nhiều việc cái thời điểm đấy chủ yếu là để mình tồn tại, để mình sống. Vì rất là khó khăn. Ở Việt Nam thời điểm rất khó khăn. Mình vào được khách sạn Metropole rồi thì thời điểm đấy là mình đã có vợ và một cô con gái. Thì trong bất kỳ một cái trường hợp nào đấy mà có cơ hội để mà làm thêm, để mà kiếm thêm thu nhập thì mình luôn luôn là nghĩ đến mình phải làm. Thế thì hồi đấy khách sạn Metropole có rất nhiều các cái buổi tiệc tiếp tân thì cũng không đủ nhân viên. Thì cái bộ phận ẩm thực các bạn ấy rất nhiều cái bữa tiệc mà các bạn phải động viên rồi là khuyến khích nhân viên các bộ phận khác đi làm thêm. Thế là mình cũng nằm trong cái số đó. Thì mình cũng đi làm thêm một vài buổi tiệc. Tình cờ hôm đấy thì làm xong cái bữa tiệc hôm đấy rất là vất vả, mình không nhớ chính xác là tiệc nào. Thế nhưng cái buổi tối hôm đó nó cũng kết thúc khá là muộn. Thì Khánh không biết có nhớ Sylvain Croiset. Có chứ. Là bạn ấy là trợ lý của bộ phận ẩm thực người Pháp đấy. Trợ lý của anh Marc Burley. Bạn ấy có gọi lại, bạn bảo Hải ơi ra đây uống bia với tao. Thế mình bảo ok. Thế là ngồi nói chuyện trên trời dưới bể một lúc, xong bạn bảo tao hỏi mày nhé, mày có muốn sang làm với tao không? Thế mình mới hỏi ngược lại, bảo thế làm cái gì? Bạn ấy bảo là nhiều lắm, F&B rất nhiều thứ để có thể làm được. Mày về mình nghĩ đi. Thế mình bảo thôi được rồi, thế mày cho tao nghĩ một ngày. Sáng hôm sau mình quay lại làm thì chưa kịp nghĩ ngợi gì nhiều lắm thì bạn ấy gọi. Bạn ấy gọi, bạn bảo Hải ơi, tao không chờ được nữa, bây giờ mày phải quyết đi. Thế thì mình mới bảo thế bây giờ mày định sắp xếp tao làm cái gì? Bạn ấy bảo là tao nghĩ là mày rất hợp với làm ở chỗ Le Club Bar. Thế mình cũng trả lời luôn, vì thực tế ra mà nói làm ở bể bơi nó cũng có những cái hay nhưng mà cũng có những cái cơ hội mình không biết sau này thế nào cả. Mình bảo ok, nhất trí. Thế là bạn ấy bảo thôi được rồi, tao sẽ nói chuyện với phòng nhân sự, tao sẽ nói chuyện với Marc Burley, tao sẽ nói chuyện với Jerry, toàn những người liên quan để quyết định cái câu chuyện mà chuyển của mình. Câu chuyện nó chỉ tình cờ như vậy thôi. Thế mình đến với cái việc ở ẩm thực nó chỉ qua một cái buổi như vậy. Thế và từ đó thì mình làm cho tới tận năm 2005 thì kết thúc cái quá trình làm việc ở khách sạn Metropole. Rất thú vị là ở đây có hai điều. Một là sếp đã nhìn ra được những nhân tài tiềm ẩn ngày xưa. Thứ hai là Hải cũng là người biết trông lấy cơ hội, đúng không, để cho phát triển nghề nghiệp của mình sau này. Nhưng nghĩ là trong quá trình mà làm ở bộ phận ẩm thực của Metropole đấy thì có rất nhiều những cái mà đáng nhớ, đáng chia sẻ cho những người muốn làm trong bộ phận ẩm thực. Hải có thể kể một trong những cái đầu tiên ấy, làm sao từ nhân viên của Le Club Bar, gọi là nhân viên của bar, đúng không? Sau đấy thăng chức rất nhanh. Làm thế nào để bạn đã thăng chức nhanh được như vậy? Để cho những người khác ta phấn đấu, ta cũng biết chứ. Mình có thể quay lại một chút nữa trước cái câu chuyện đó thì mình là cái người cũng nỗ lực bản thân và kỷ luật bản thân. Mình tự thấy là mình khá là tốt trong những cái điểm như vậy. Mình sống ở Tiệp 7 năm thì vào những cái thời điểm đó để mà nói là mình
phải học tiếng Tiệp để mình sống cái cuộc sống thực sự của người dân Tiệp, thì mình đã rất là cố gắng nỗ lực để mình tự mình học và học thêm từ chỗ nọ chỗ kia. Thế và rất may là ở cái đoàn mình thì có một anh người thành phố Hồ Chí Minh. Thì khoảng những năm 95 thì mình chợt nảy ra một cái ý nghĩ là mình muốn học tiếng Anh. Mà anh ở Sài Gòn đấy thì anh tiếng Anh rất là giỏi, thế là cũng hỗ trợ rất là nhiều. Thế mình phải học tiếng Anh thông qua tiếng Tiệp, phải mua sách rồi tìm vào thư viện để tìm những cái cuốn sách nó liên quan đến hai thứ ngoại ngữ đấy. Sau đó đến khi về nước năm 88 thì Khánh không biết là có biết bác sĩ Trương ở bệnh viện Kiến An không? Có biết. Bác ấy là một cái người mà nói được cả tiếng Anh tiếng Pháp. Bác ấy rất giỏi Và rất nổi tiếng. Đúng rồi. Uy tín. Sau đó mình cuộc sống thì rất là khó khăn, thế nhưng mà mình vẫn dành thời gian để đi học tiếng Anh. Và mình hồi đấy thi được chứng chỉ A là cũng học bác Trương. Xịn hơn mình ngày đấy rồi. Sau đó đến năm 91 về Hà Nội thì vừa đi làm tất cả mọi việc thì tối vẫn đi học tiếng Anh. Và đến khi mà mình vào khách sạn Metropole thì nói thật với Khánh, hồi đấy là mình đang chuẩn bị thi bằng C, chứng chỉ C ngoại ngữ Anh. Thế thì có nghĩa là mình cũng có một cái sự chuẩn bị đâu đó nó khá là phù hợp với cái công việc mà nó đến với mình, cơ hội Quá nó đến được với luôn. mình. Chứ bạn có biết ngày đấy là mình học bằng gì tiếng Anh không? Mình đoán là A hoặc B gì đó. Đúng rồi, ngày bằng A, Streamline. Khánh học Nga mà, đúng không? Đúng rồi. Thế thì để cho cái câu chuyện này nó trả lời câu hỏi của Khánh, thì cái sự chuẩn bị cho mình nó cũng là vô tình thôi. Tức là mình nghĩ như vậy, cái đấy là cần thiết, thì nó đã hỗ trợ rất nhiều cho cái việc là phát triển bản thân. Cộng với lại cái môi trường của khách sạn Metropole thì Khánh cũng là người làm việc cùng ở đó, thì chúng ta cũng đều phải nhất trí với nhau một điều là đấy là một cái môi trường rất là tốt. Ở tại cái thời điểm mà năm 91, năm 92 thì ở Việt Nam không có nhiều khách sạn 5 sao. Đúng rồi. Cái môi trường làm việc thì cũng không có nhiều môi trường mà có yếu tố nước ngoài quản lý, có những cái công nghệ quản lý từ nước ngoài. Mình phải học tất cả mọi thứ. Thì mình thấy rằng mình có một cái thuận lợi là tiếng Anh cũng không phải là giỏi nhưng cũng đủ để giao tiếp và hàng ngày giao tiếp với các bạn. Mà nhân đây thì cũng là một cái câu chuyện về tiếng Anh, thì cũng khuyên với các bạn và những ai mà muốn theo đuổi ngành này hoặc muốn nâng cao cái khả năng giao tiếp tiếng Anh thì đừng có ngại, phải nói nhiều, tiếp xúc nhiều, sai cũng được, sai chính tả cũng được, nhưng cái nói nó sẽ tạo cho mình một cái sự tự tin. Và lâu rồi thì mình sẽ điều chỉnh những cái hiểu biết sâu hơn về ngữ pháp, về phát âm, rồi về cái năng lực trao đổi. Sau đó thì mình khi mà chuyển sang làm F&B cái chỗ Le Club Bar thì nói thực là cái việc đấy ở Hà Nội thời điểm đấy cũng là một cái việc nó rất là mới mẻ, rất là lạ lẫm. Hồi ở Tiệp mình cũng đã được uống cocktail rồi, thế nhưng mà bây giờ là đi làm cái việc mà phải pha cocktail cho mọi người thì lúc đầu nó rất là khó. Là lần đầu tiên đúng không? Lúc đầu rất khó. Nó phải chính xác, nó phải cái tỷ lệ pha, rồi về nhiệt độ, rồi như thế nào đó, rất nhiều thứ mà mình phải nhớ. Thì mình đã nỗ lực cố gắng rất nhiều, tập trung học và hỏi các bạn. Rất nhiều các bạn trẻ hơn mình hồi đấy làm ở Le Club Bar, Khánh biết rồi, các bạn làm từ đầu, các bạn được học trước, mình đâu có biết gì đâu. Một cái thời gian mình cho phép mình là phải học và phải quan sát và lắng nghe. Thì cũng rất may là mình làm một cái thời gian ngắn thôi, thì bạn giám đốc bộ phận cũng như là bạn trợ lý, cái người mà đã giới thiệu mình là Sivan Croize thì rất là ủng hộ, rất là hỗ trợ. Các bạn ấy cho mình cơ hội để làm giám sát viên chỉ sau một cái thời gian rất là ngắn. Mình cũng rất là thẳng thắn thôi, mình bảo là liệu có làm được không nhỉ? Thì bạn ấy bảo mày tin tao đi, làm được mà, cứ làm đi. Thì đấy là những cái lời động viên nó rất là quan trọng và rất là thực tế để cho mình cố gắng. Trong cả quá trình làm bộ phận ẩm thực ở khách sạn Metropole thì mình cũng làm cùng với 5 người nước ngoài. Có thể mình cũng chưa chia sẻ nhiều với mọi người, nhưng mà nói thực với Khánh là đấy là những người vừa là thầy,
người ta dạy mình. Tại vì trong cái nghề này người ta được đào tạo rất cơ bản, mà sinh ra người ta đã ở vạch đích rồi, người ta đã ở cái vị trí mà người ta hiểu cái nghề này, cái gốc, cái cốt lõi của nó là cái gì. Những người đó chia sẻ cho mình rất nhiều, đặc biệt là có những người động viên rất nhiều để mình phải cố gắng. Đặc biệt là Eric Sima. Eric Sima là người có bố là người Pháp, mẹ là người Việt. Không nói được tiếng Việt đâu nhé. Hồi mà về làm ở Metropole không nói được tiếng Việt, nhưng về sau đây thì bắt đầu nói ít một. Đã tạo cho mình cơ hội. Mình nhớ không nhầm thì khoảng độ năm 95 bạn ấy về, thì năm 96. Và hôm bạn có gọi mình lên văn phòng, ngồi riêng 2 người. Ta có chuyện muốn nói với mày. Bạn ấy bảo là để mà tìm kiếm một cái trợ lý người nước ngoài cho cái vị trí giám đốc ẩm thực rất là dễ. Vì vào cái thời điểm đấy người Việt mình cũng không có nhiều người làm cái nghề đấy và có kinh nghiệm trong cái nghề đấy. Nhưng bạn ấy mình đánh giá rất là cao, là bạn ấy bảo nhưng ta nghĩ để mà lâu dài thì mày có thể làm được. Thế thì có muốn thử không? Thế mình bảo thế thì ta phải làm những cái gì? Thì bạn ấy bảo là đừng vội hỏi phải làm cái gì, rồi sẽ có đến thời điểm mà ta sẽ ngồi với mày để nói về cái chuyện đó. Bây giờ ta sẽ chờ đợi cái câu trả lời của mày, xem là mày có thực sự muốn quan tâm đến cái việc đó không, có muốn làm hay không. Mình bảo cho tao suy nghĩ khoảng 3 ngày. Thì cũng về cũng suy nghĩ, về cũng tâm sự với vợ, rồi một số anh em bạn bè, nhưng không phải là trong khách sạn đâu, ở bên ngoài thôi. Sau đó thì câu trả lời là có. Nhưng trả lời có rồi xong lại lo lắng vì là không biết là phải làm cái gì. Nhưng mọi việc nó cũng đi theo cái chiều mà mình nghĩ là nó thuận, suôn sẻ. Vì cái điều mà chắc là nhiều bạn làm trong cái nghề khách sạn rồi thì cũng rất nhiều người cho đến bây giờ sau hơn 30 năm và các khách sạn 5 sao chính thức bước chân vào Việt Nam thì mình nghĩ rất nhiều người thành công. Rất nhiều người thành công, tuy nhiên mỗi người có một hướng đi riêng. Nhưng những bạn mà còn thành công, còn làm ở trong lĩnh vực vận hành khách sạn thì phải nói là chắc là các bạn cũng sẽ đồng ý một điều là môi trường làm việc nó tạo động lực cho mình. Nhưng thành công được hay không là phải từ bản thân mình, phải nỗ lực từ bản thân mình, đúng không? Tự học, tự quan sát để mình hiểu được cái công việc đó, mình làm được cái việc đó, mình cam kết và mình đạt được những cái cam kết đó. Thì mình cho là 13 năm làm việc ở khách sạn Metropole thì mình cũng đã rất là cố gắng, đã rất là nỗ lực. Và cũng phải nói là cảm ơn rất nhiều đến những người đã từng làm với mình. Mình phải kể là có Mark Borelli là đời giám đốc đầu tiên, sau đó đến Eric Sima, sau đó đến Andre Bonhat, sau đó đến Stefan Owill. Và người sát mình nhất là bạn Dan Cruz. 5 người thì 2 người Pháp, 1 người Bỉ, 1 người Thụy Sĩ và 1 người Canada gốc Sri Lanka. Những người phải nói là rất giỏi trong cái nghề, cái lĩnh vực mà họ đang đảm nhiệm. Mỗi người có một cái mặt mạnh riêng và mình cũng học được rất nhiều từ các bạn ấy. 5 sếp, mỗi sếp có một phong cách khác nhau, đại quốc tịch khác nhau. Thế thì Hải thấy làm việc các bạn có khó không này, rút được kinh nghiệm cái gì này, làm sao mình có thể qua được tất cả 5 sếp ấy một cách rất là thành công, hoành tráng. Thành thực mà nói, chắc là mình cũng nghe nhiều bạn, cũng nhiều người nói là mỗi lần mà khi mà mình quyết định mình chuyển một cái công việc khác,
ví dụ như chuyển từ trong ngành của mình chuyển từ khách sạn này sang khách sạn khác, thì mình phải làm quen với cái môi trường mới, mình phải làm quen với sếp mới, làm quen với nhân viên mới. Thì ở đây cái mà mình đã trải qua thì Khánh cũng biết rồi, là mình trưởng thành ở khách sạn Metropole, mình không phải thay đổi môi trường. Tuy nhiên là mỗi lần mà có sếp mới thì thực tế mà nói, ai cũng muốn làm việc có một cái ekip của mình. Câu chuyện đầu tiên của một cái ông sếp mới về, bao giờ người ta cũng sẽ rà soát lại trong cái đội ngũ của mình xem là ai hợp với mình. Người ta sẽ đánh giá khả năng của từng người xem có làm được không với mình không. Thì đấy là cái mà mình gặp khó khăn. Luôn luôn cái thời gian đầu bao giờ cũng gặp khó khăn. Và mình đã vượt qua nó một cách rất là tốt đẹp, vì mình tạo được lòng tin với các bạn ấy. Những cái thắc mắc, những cái điểm mạnh, điểm yếu của cái hoạt động ẩm thực ở khách sạn Metropole thì mình chia sẻ rất là thành thực, rất là cởi mở với các bạn ấy. Thì nó chỉ có cơ hội để đi tốt lên thôi. Đó, chính vì vậy mình cũng nghĩ là những cái khó khăn đấy là những cái khó khăn mà ai rồi cũng phải gặp, nhưng cái cách như thế nào đó để vượt qua thì có lẽ mỗi người mỗi cái trải nghiệm nó khác nhau. Nhưng với mình thì mình cứ thật sự là cởi mở, thực sự là chia sẻ những cái kinh nghiệm và những cái thông tin mình biết, và rõ ràng nó được cái sự đón nhận từ những người đó. Và các bạn ấy cũng biết là mình có những cái điểm yếu gì, các bạn đấy tập trung để hỗ trợ cho mình cái mặt đó. Đặc biệt là ví dụ như Andre Poulhat là một cái người nói về khả năng tiếng Anh, tiếng Pháp, khả năng viết của bạn rất là tốt. Và chắc là Khánh cũng còn nhớ Nguyễn Đức Quỳnh. Nhớ chứ. Quỳnh làm việc cũng rất gần với Andre Poulhat. Và Quỳnh cũng là cái người mà trưởng thành và học hỏi lên được. Tiếp nhận những cái kiến thức để đến bây giờ Quỳnh là một người cũng rất là thành đạt trong cái nghề của nghề khách sạn của mình. Còn Stefan chẳng hạn thì bạn là một người rất giỏi về sales marketing. Bạn ấy là người đầu tiên có ý tưởng nhập khẩu mang cái bia Bỉ về Việt Nam. Mà từ những câu chuyện rất là bình thường hàng ngày như thế này trao đổi với nhau, thì bạn bảo Hải ơi, mang bia Bỉ về đây chắc chắn là sẽ rất nhiều người muốn thử. Và cho đến bây giờ thì Khánh chắc là cũng đôi lúc đi chỗ nọ chỗ kia thì cũng rất nhiều người đang uống bia Bỉ, đúng không? Đúng rồi. Mình nhớ ngày là Medpub này bắt đầu bán bia Bỉ, đúng không? Rất nhiều bia Bỉ luôn. Đấy những cái câu chuyện như vậy nó tạo cảm hứng cho và cái lòng yêu nghề cho mình, thực ra nó rất là tốt. Trong 5 ông sếp đấy, ông nào là khó tính nhất và làm cho cuộc đời mình vất vả nhất? Và mình đã vượt qua như thế nào? Mình nghĩ là nếu mà làm sếp không khó tính thì không phải. Tất nhiên ông nào cũng khó tính, nhưng tất nhiên phải có ông mà kiểu như... Không. Mình kể cho Khánh một cái kỷ niệm nó rất là nhỏ. Vì mình là người rất là nhiều dâu. Cho chúng tôi gọi là Hải dâu. các em ở khách sạn Metropole, em Lan Anh tóc dài ấy, Lan Anh tóc ngắn, đặt tên cho anh Hải là Haro. Thực ra là bạn ấy dùng cái từ Hải dâu để lái sang thành Haro. Có một hôm mình đi làm, vì hôm trước đi làm về muộn, hôm sau đến lại làm ca sáng, không cạo râu, không kịp cạo râu. Mark gọi đến văn phòng: Hải, tao nghĩ là mày nên nghỉ, sáng nay mày về cạo râu đi, xong chiều đến làm. Thì mình lúc đấy thực sự là mình cũng ngã ngửa ra, mình cũng thấy là một cái việc nó rất là nhỏ thôi, nhưng rõ ràng đấy là một cái sự nghiêm khắc của một ông sếp mà cũng chọn cái cách để mà tiếp cận với cái lỗi đó, nó rất dễ chấp nhận. Mình xấu hổ. Và cái kỷ niệm đấy mình đã đi theo mình nhớ rất là lâu. Đấy là những cái
mà làm một ông sếp phải khó tính, phải tạo được cái áp lực nhất định cho những người dưới quyền. Nhưng trong số của 5 bạn đấy thì thực tế là có 2 người để lại những cái áp lực không nhỏ, đó là Mark Burley và Andre Burhat. Nhưng mình cũng rất trân trọng những cái áp lực các bạn ấy tạo ra. Không nói xấu nhưng cứ kể đi, có vấn đề gì đâu. Không, ở đây không phải nói xấu, không hề nói xấu một tí nào. Mình rất là trân trọng những cái câu chuyện đấy. Andre Burhat là cái người rất là quý mình ở cái chỗ là bạn ấy biết mình không có nhiều kiến thức về ẩm thực châu Âu. Hồi đấy làm gì có internet, làm gì có Google để mà đi vào tìm kiếm những cái thông tin món ăn, rồi thông tin những cái thực phẩm xuất xứ nó như thế nào, rồi đồ uống, các cái món chế biến như thế nào. Thì bạn ấy về phép, bạn ấy có mang cho mình một quyển gastronomy rất là dày, khoảng độ phải đến 1,5 cân. Bạn bảo ta kỷ niệm về cái quyển này. Kỷ niệm là vì sao ở trong đấy nó là từ điển bách khoa về ẩm thực. Đấy là những cái sự quan tâm mà mình nghĩ là nó rất là trân trọng, rất đáng quý, rất đáng quý. Có những cái việc mà thậm chí là cái thời gian mình làm là qua 3 ông tổng đốc, là ông Perrin, ông Richard Caldor và ông Frank Lafourcade. Thì trong cả 3 người đấy thì họ cũng rất là động viên và hỗ trợ trong cả quá trình làm việc của mình. Nhưng phải nói là Frank Lafourcade là một cái người cũng động viên mình và là người đặt vấn đề là có làm được cái vị trí F&B manager hay không. Nhân đây thì có lẽ là mình cũng kể với Khánh nhanh là bạn đấy động viên mình ngay từ cái thời điểm bạn Dan Bruce về. Bạn bảo là trong tương lai ấy thì hoàn toàn sẽ có thể người Việt phải làm những cái vị trí như thế. Tại sao không cố gắng đấy, không nỗ lực đấy, làm được mà. Và bạn ấy tạo điều kiện cho mình rất nhiều. Từ chuyện đi học khóa này khóa khác. Thế và cho đến bây giờ mình nghĩ là ở khách sạn Metropole từ rất nhiều thời gian, hơn 30 năm hoạt động rồi, thì có lẽ mình không nhầm thì nếu là mình là người duy nhất được thưởng một cái chuyến đi Mỹ 3 tuần. Sau cái năm đón Tổng thống Bill Clinton, thì ông có nói mình là ta sẽ cho mày đi Mỹ. Đi không phải là đi sang đấy đi làm đúng giờ đâu, mà sang đấy để mày đi quan sát, để học hỏi, để thấy rằng người ta làm cái gì. Ở bên Mỹ cái thời điểm đấy có khoảng độ 5 khách sạn Sofitel. Thì mình cũng may mắn là có cơ hội đi hết tất cả các khách sạn đấy. Thì nó cho mình những cái trải nghiệm rất là thú vị, rất là tốt. Rất hay là Hải có thể chia sẻ thêm kinh nghiệm mình từ Việt Nam, khách sạn Metropole, bước sang Mỹ, trải nghiệm các khách sạn mà Accor vận hành, khách sạn 5 sao bên Mỹ như thế nào nhỉ? Mình nghĩ cũng rất thú vị đấy chứ nhỉ? Đấy là một vinh dự đấy. Hay là mãi đi chơi rồi không nhớ gì cả? Không nhớ chứ, nhớ lắm Khánh ạ. Đấy là một vinh dự. Thực ra cái thời điểm đấy để mà nói câu chuyện apply cái visa vào Mỹ, xin visa vào Mỹ là một câu chuyện không hề đơn giản. Đúng rồi. Mình nhớ lắm, đến phỏng vấn visa vào Mỹ thì các bạn ấy cũng không hỏi nhiều. Rất may là cái thời điểm đấy thì về phía khách sạn Metropole cũng có những cái cam kết về người này đi sẽ không ở lại đâu. Vì là nhân viên cấp thị thực ở sứ quán Mỹ thì thường người ta chỉ quan tâm là ông sang đấy ông có ở lại không. Thế thôi, chứ còn thì nó không phải là câu chuyện gì ghê cả. Mà Frank Lafourcade có một người bạn rất là thân là giám đốc của khách sạn Sofitel Water Tower ở Chicago. Thì Frank bảo với mình là sẽ chọn cái điểm đến sẽ là ở Sofitel Chicago. Khách sạn rất là mới. Nó chỉ khai trương được trước khi mình đến khoảng độ chưa được 1 năm. Đẹp lắm, ở trung tâm. Khách sạn
họ vận hành khác so với Việt Nam rất nhiều. Vì về nhân lực thì mình không có cái gì nhiều bằng nhân lực. Ở Việt Nam thì mình rất là nhiều nhân lực. Còn ở bên kia thì nó hạn chế hơn cái việc đó rất nhiều. Những cái nhân viên mà làm buồng phòng hoặc là làm ở F&B thì hầu như là người Mexico. Còn cái bộ máy quản lý thì người Pháp rất là nhiều. Đặc biệt là những bạn học các cái trường đại học về du lịch, quản trị khách sạn ở Pháp thì các bạn ấy sang thực tập, các bạn ấy sang đấy làm trưởng bộ phận rất là nhiều. Thì ông tổng đốc của khách sạn đấy cũng là một người cũng rất là cởi mở và giúp mình rất nhiều. Trong cả cái chuyến đi thì ông ấy cho nhân viên bố trí mua vé với máy bay rồi đi lại kết nối với các khách sạn kia. Là một cái trải nghiệm rất là đáng quý, rất đáng quý. Bên Mỹ và bên nước ngoài thì mọi người làm việc rất hiệu quả. Tại vừa Hải mới nói tới là ở Việt Nam mình thì rất nhiều nhân viên, bên đấy thì ít, là bởi vì thứ nhất là cái chi phí nhân công nó rất cao, nhưng thứ hai là thực sự là các bạn ấy làm việc cũng rất hiệu quả, có đúng không? Đúng rồi. Thế thì làm thế nào để người ta hiệu quả hơn mình như thế? Và các bạn đang làm ẩm thực ở Hà Nội, ở Việt Nam đây, Hải có thể bật mí hoặc chia sẻ với các bạn làm thế nào để nó hiệu quả hơn, tốt hơn. Và đây cũng là một cái lời khuyên rất là hay cho mọi người. Biết đâu áp dụng được thì sao nhỉ? Mình đây là suy nghĩ của cá nhân mình thôi. Mình nghĩ là cái này nó là câu chuyện của giáo dục và câu chuyện về văn hóa, cái môi trường cũng như là các cái quy định. Có thể là cái tính kỷ luật và cái tính tự giác cũng như là cái trách nhiệm với công việc của nhân viên những cái khách sạn mà mình đã được trải nghiệm, được tham quan ở bên Mỹ ấy, là họ rất là tự giác. Và cái khối lượng công việc của họ làm nó rất là nhiều mà rất là nhanh. Thì có thể cái đầu tiên là do cái yếu tố về con người, cái thể lực của người ta, cái sức khỏe của người ta nó rất là tốt. Thứ hai là người ta không chờ để mà người khác giục giã để hoàn thành cái công việc này, mà người ta rất là chủ động trong cái việc đó. Và người ta có thể kiêm nhiệm làm được khá là nhiều việc khác nhau. Ví dụ như nhân viên bartender thì không phải như mình là có cashier, không phải như mình là có giám sát viên, người này người kia, thậm chí là có bar manager nữa, mấy cái bậc như vậy. Nhưng thông thường một cái quầy bar ở bên khách sạn như cái Sofitel ở Washington DC thì mình cũng ở đấy 2 lần. Cái quầy bar nó chỉ có một người thôi, làm tất cả mọi thứ luôn. Mình cũng thấy là phải nói rất là phục, vì người ta rất hiệu quả. Mà tất nhiên dịch vụ thì có thể là cái cách phục vụ của người Mỹ nó không giống như cách phục vụ của mình. Thôi thì mình không bàn đến câu chuyện đó, nhưng mình nói là cái công việc của các bạn ấy làm thì các bạn đã làm rất là tốt, rất là tốt. Chính vì vậy là cái thu nhập của các bạn cũng rất là tốt, cao. Và cái số lượng nhân viên thì nó không nhiều như mình. Nhưng mình nhận thấy này, khi mà trong nhà hàng hoặc bar đấy ở bên nước ngoài đấy, đây là cũng chia sẻ nhân dịp này thôi. Tại mình thấy có một cái nữa là bởi vì các bạn đấy thực hiện theo quy chuẩn rất là tốt. Ví dụ nhân viên người ta bê đồ ra bàn chẳng hạn, là người ta không bao giờ quay về là tay không cả, đúng không? Người ta thu dọn ngay những cái đồ mà bẩn, những đồ cần phải mang đi. Nhưng ở Việt Nam mình, khi mình đi trải nghiệm, mình thấy có một cái rằng là nhiều khi đấy, mọi người bê đồ ăn, bê đồ uống ra xong, nhưng những cái đồ còn lại trên bàn đang phải dọn, họ cũng không dọn đi. Đấy là một cách nó cũng không hiệu quả. Ví dụ như người Nhật là người ta sẽ quy định rất rõ ràng là phải đi ra và đi về là phải bê đồ, đúng không? Khánh nhận xét rất là chi tiết, rất đúng. Cái việc này nếu mà nói ở khách sạn Metropole là đã được chỉ bảo cái việc đó, đã được chỉ bảo hướng dẫn cái việc đó. Và mình cũng là người tham gia vào cái viết cái tiêu chuẩn nghề VTOS từ những cái thời gian đầu, có cái sự tài trợ của
dự án Luxembourg với cộng đồng châu Âu. Thì mình đi chấm thi ở các cái trường du lịch từ Vũng Tàu, Sài Gòn, rồi Huế, Hà Nội. Thì mình cũng nhận thấy một điều là cái thông điệp mà gửi đến nhân viên các em thì gửi đến thì rất nhiều. Khi nhà hàng nó vắng thì người ta không để ý nhiều lắm, nhưng khi nhà hàng đông ấy, thì cái thông điệp gửi ra cho các em là không bao giờ đi tay không cả. Và đi không bao giờ cái việc mình chỉ tập trung vào cái điểm đến và điểm đi, mà mình phải nhìn trên cả cái quãng đường mình đi. Có nghĩa là gì? Mình vẫn nhớ ông Ricardo Peron. Ông ấy có nói một cái điều mà không biết là Khánh còn nhớ hay không, thì mình không chắc lắm. Ông ấy bảo là thực ra nó như là một diễn viên đấy. Làm cái nghề khách sạn nó như diễn viên đấy. Khi mà bạn đứng ở trong cái nhà hàng như thế này ấy, là rất nhiều khán giả người ta ngồi xung quanh, người ta quan sát xem bạn làm gì. Bạn đứng, bạn đang bận hay là bạn đang không làm gì, thì nó có đúng với lại cái công việc mà bạn được giao hay không, hay là bạn lơ đãng miệng bạn nhìn trời nhìn đất thế này khác. Bạn phải nên nhớ rằng xung quanh từng đấy ông khách thì nhân đôi con mắt lên thì họ đang quan tâm đến tất cả. Chính vì thế là mình đi từ cái đang dọn cái bàn này và quay trở về cái counter để mà bỏ các cái đồ khác, thì trong quá trình đấy mình đã phải quan sát những cái bàn trên đường mình đi là mình cần làm gì không. Hoặc là ngược lại là khi mình bê đồ uống đồ ăn ra cho khách thì mình cũng phải quan sát. Trên đường về mình nhìn xem là cái bàn đấy có cái gì phải dọn không, hay là khách có cần cái gì không thì phải ngay lập tức dừng lại để hỏi họ, thay vì là mình đi về kia mình cất cái khay xong lại quay lại. Đấy là một cái chi tiết nó nhỏ nhưng nó tạo cái sự chuyên nghiệp, nó tạo thành một cái thói quen mà cũng rất nhiều người không làm được cái việc đó. Đúng rồi. Nhân dịp này tại vì mình nói chuyện thì cũng phải nói là phải cảm ơn ông Frank Lafourcade rất nhiều, đúng không? Ông đã tạo điều kiện cho Hải cũng như các nhân viên của người Việt Nam mình có cơ hội phát triển tốt lên rất nhiều, và chính vì vậy mà Hải mới có thành công như ngày hôm nay. Nhưng mình quay lại rằng là lúc nãy Hải có nói đến việc phục vụ Tổng thống Bill Clinton. Bạn có thể chia sẻ một chút những cái kinh nghiệm, trải nghiệm đấy? Nếu như mình là một người dân bình thường, một người rất bình thường thôi, cơ hội để mà gặp các cái nguyên thủ quốc gia, gặp các cái đại sứ là một cái điều gì đó nó rất là khó, không tưởng. Tại vì xung quanh họ có rất nhiều cái lớp bảo vệ. Ví dụ mình nói một ông đại sứ Mỹ thôi, ở Hà Nội thôi. Ông ấy đi trên đường thì luôn luôn là sẽ có một cái xe đi đằng sau. Cái xe mà các bạn hay nhìn thấy là nó có một cái cắm một cái cờ Mỹ ở đằng trước xe. Đấy là cái xe đại sứ bao giờ cũng ngồi ở cái xe đấy. Thì cái cơ hội để mà tiếp xúc với những cái người chính khách của những cái nguyên thủ quốc gia là rất là khó. Mình có một cái may mắn là những cái năm tháng làm việc ở Metropole, khi mà mình gia nhập cái bộ phận ẩm thực thì mình cũng có rất nhiều cái kinh nghiệm, cái trải nghiệm và cơ hội để phục vụ các cái chuyến viếng thăm của các nguyên thủ quốc gia. Ở đây thì kể đến nếu mà nói các nước lớn thì mình có Bill Clinton. Hồi đấy thì ở Hà Nội thì cũng chỉ có khách sạn Metropole hoặc khách sạn Daewoo, nhưng mà các nguyên thủ các nước đến hầu như người ta chọn phần lớn là chọn Metropole. Bill Clinton sang, mình không nhầm là năm 2001. Thì hồi đó có đoàn Mỹ thì bao giờ cũng thế, người ta có những cái kế hoạch, người ta lên chuẩn bị rất là kỹ. Báo chí đưa những cái chuyện rất nhiều ngựa thồ chuyển hàng, rồi là xe ô tô người ta cũng mang sang đây chứ người ta không đi xe của mình. Thì tất cả những cái chi tiết rất nhỏ đấy mà các bạn mà đã trải nghiệm qua những cái cuộc chiêu đãi tiếp tân đấy thì về sau này nó cũng xảy ra rất nhiều, thì các bạn đều nhận thấy một điều là nó rất là kỹ
và người ta quan tâm từng chi tiết nhỏ. Thì mình cũng may mắn là được tham gia cái nhóm phục vụ cái bữa tiếp tân tiếp Tổng thống Bill Clinton ở phủ chủ tịch. Cũng mất khá nhiều thời gian đi tiền trạm, phải tính toán từng chi tiết nhỏ một, phối hợp với các anh ở bên chỗ vụ lễ tân Bộ Ngoại giao. Vì về nguyên tắc ngoại giao, ngồi ở đâu, quay mặt ra đâu, rồi sắp xếp bàn ăn như thế nào, đều những cái quy chuẩn nó đòi hỏi rất là khắt khe. Và cái bữa tiếp tân đấy thành công, rất là thành công. Nhưng thực sự là rất là tiếc là hồi đấy, đặc biệt là sếp bếp trưởng ông DJ Kolu thì cũng nói với mình là ông xem tôi nghĩ là rất muốn đặt vấn đề là xin chụp một cái tấm ảnh với ông Bill Clinton, thì hồi đó không làm được. Nhưng qua các cái nhân viên bảo vệ thì về sau cũng có chữ ký của Bill Clinton mà sau này vẫn lưu được vào cái menu, cái thực đơn đấy. Đấy, một cái bữa chiêu đãi nữa cũng rất là quan trọng, đó là Putin cũng ở ngay tại phủ chủ tịch. Thì hồi đó là bác Trần Đức Lương. Thế sau đó thì cơ hội để mình được phục vụ các cái bữa tiệc chiêu đãi của nguyên thủ quốc gia với các cái đoàn về sau này cũng nhiều lắm. Có thể là kể đến như là ông Thủ tướng Đức, ông Gerhard Schröder, rồi Hoàng hậu Tây Ban Nha, Hoàng hậu Hà Lan, Thủ tướng Singapore. Hình như là mình vẫn có một số cái hình ảnh về cái bữa tiếp tân, không biết là để cho Khánh nhớ lại xem nhỉ. Đây là bữa tiệc tiếp tân ông Putin, bếp trưởng và chủ tịch nước. Vẫn nhớ ngày xưa mọi người trẻ quá nhỉ. Tao còn đèn đúng không? Còn đây là Thủ tướng Phan Văn Khải tiếp ông Gerhard Schröder. Thực ra thì một cái kỷ niệm cũng rất là đáng nhớ là ông George Bush cha, hai vợ chồng, và vợ là Barbara Bush, thì cũng đến ở khách sạn Metropole. Mà ông ấy là một trong những người đến rất là sớm, ngay sau khi bỏ lệnh cấm vận giữa Việt Nam và Mỹ năm 95. Hình như chỉ có 2 tháng thôi sau khi bỏ cái lệnh cấm vận đó. Thì ví dụ như là Thủ tướng Singapore, Goh Tok Chong. Đấy thì những cái này, còn một cái này rất hay này, tôi liếc nhìn thấy rồi. Brendan Fraser là nhân vật chính đóng trong phim Sơ Ước Ai Cập và là người đóng người Mỹ trầm lặng. Đúng rồi. Và bạn Hải đẹp trai đứng bên cạnh cũng giống diễn viên điện ảnh ra phết nhỉ. Thực ra mình rất nhớ cái giai đoạn mà Metropole làm catering, làm tiệc phục vụ đoàn phim người Mỹ trầm lặng. Đấy là một cái thách thức cũng rất là lớn nhưng mà cũng rất là thành công. Xin mời bạn chia sẻ tiếp. Phim người Mỹ trầm lặng thì lên rạp, mình không nhầm là năm 2002. Tuy nhiên là những cái cảnh quay ở Việt Nam, ở những cái nơi chính như Hà Nội, như Ninh Bình, Sài Gòn, và mình không nhầm cả Hội An nữa, thì cũng phải đến 3 tuần là đoàn làm phim ở khách sạn Metropole. Nhưng thực tế trong cái thời gian đấy thì đoàn đi 2 tuần vào Ninh Bình. Mà mình là người trực tiếp chịu trách nhiệm trưởng cái đoàn đi hậu cần đấy. Mà những năm 2001, 2002 thì chắc là Khánh vẫn còn nhớ là khó khăn lắm. Rất khó khăn. Đi từ đây vào Ninh Bình nó rất là khó khăn. Mà thực phẩm, các cái món một ngày 3 bữa ăn đều phải vận chuyển từ Hà Nội vào. Mình cứ đùa với cả đoàn đấy là
mình như là một cái đoàn convoy đi phục vụ hậu cần cho cả cái đoàn phim đấy. Mà mặc dù là cái kế hoạch các cái địa điểm quay đã lên trước hàng tháng trời, mình cũng phải đi tiền trạm, thế nhưng nó luôn luôn có cái sự thay đổi ở những cái giây phút cuối cùng. Vì có thể là đạo diễn hoặc là quay phim đến nơi người ta không hài lòng với cái vị trí đó, lại phải đi tìm vị trí khác. Thế có những cái hôm trời mưa, mang lều đi mà, dựng lều để đủ cho khoảng độ 150-200 người ăn, mà dựng xong rồi thì lại bảo chuyển sang vị trí mới. Đấy là một cái câu chuyện cũng khá là vất vả. Mình nhớ lúc ấy thời tiết còn mưa rét nữa đúng không? Đúng rồi. Cho nên là nhân viên về kể lại rất là vất vả. Nó là một cái hành trình, một cái kỷ niệm, một cái sự nỗ lực rất là nhiều từ tất cả anh chị em, những người mà phải tham gia vào cái đoàn hậu cần đấy. Mình đi cùng với bạn Sơn, bếp hồi đấy là bếp phó. Hai anh em cũng phối hợp cả cái thời gian ở trong Ninh Bình. Và điện thoại thì không có điện thoại thoải mái như bây giờ. Mỗi khi có công có việc gì đấy thì lại xe chở từ Hà Nội vào, nó cũng rất mất thời gian. Tuy nhiên là cuối cùng thì cái chuyến đi đấy, cái đợt quay đấy ở Ninh Bình khá là thành công. Rất thành công, mọi người rất ấn tượng lúc đấy. Tại khi mình nói chuyện với cả các bạn này, mọi người rất đánh giá cao Metropole lúc đấy nhỉ? Đúng rồi. Cứ buổi tối ấy, thì đoàn làm phim tụ tập về cái khách sạn ở chỗ Ninh Bình, nó không được như ở Hà Nội nữa đâu. Cái bar nó cũng rất là đơn giản, bình thường. Thì tối nào cũng thế, ngồi xuống để uống bia xong rồi nói chuyện. Thì hồi đấy mình cũng ngày nào cũng cố gắng để mà tiếp cận với ông Philip Noy, đạo diễn. Rồi mấy diễn viên thì rất ít khi gặp được người ta. Có thỉnh thoảng được gặp được em Yến, Đỗ Hải Yến. Nhớ. Thế còn ông Michael Caine rồi Brendan Fraser cũng ít gặp vì người ta cũng mệt. Thì mình cũng luôn luôn là cố gắng để xem là ví dụ như ngày hôm mai là kết quả, cái kế hoạch như thế nào, hôm nay kết quả như thế nào, các vị cảm thấy như thế nào, có cần điều chỉnh gì không. Nên cũng mình cho là cái chuyến đi đấy là một cái thành công rất là tốt, và mang lại cái sự tin tưởng từ phía đoàn làm phim Mỹ, cũng như là cái dịch vụ mà những thành viên trong đoàn người ta trải nghiệm là người ta rất hài lòng. Thế và đấy, Khánh nhìn trong này còn những cái buổi chia tay mà mình cũng tự tay làm một cái cocktail. Hải có nhớ là cái chia tay này tổ chức ở đâu không? Ở Bamboo Bar. Đúng rồi. Quên làm sao được cái feel đấy nhỉ? Thì hồi đó mình vẫn nhớ là bạn ấy bảo là muốn uống một cái đồ uống gì đó mà mình cảm thấy là có thể làm ngon nhất có thể. Thế thì mình đã từng là bartender và mình có phải tự hào là mình pha cái margarita được rất nhiều khách nước ngoài thích. Thì hôm đó pha một cái ly margarita cho bạn ấy, bạn ấy uống, bạn rất là thích. Thế là bạn Hải này có lỗi với mình này. Chơi với bạn rất nhiều năm này, pha rất giỏi nhưng chưa bao giờ cho mình được một ly cocktail nào, đúng không? Ngay sau đây nếu như mà có cơ hội thì sẽ mời bạn Khánh cái ly đó. Cảm ơn. Nhưng mà mình lại muốn nói chuyện tiếp về cocktail này. Hải có nhớ là cocktail Graham Greene không? Cũng nhân cái phim Người Mỹ trầm lặng này. Ly cocktail đã rất thành công, bán ở Metropole. Bạn lại kể qua một chút về cái này đi. Khách sạn Metropole cũng đã chọn cái phòng đẹp nhất khách sạn để cải tạo sửa chữa và đặt tên cho nó là Graham Greene. Mình cũng kể cho Khánh một tí là tháng 1 vừa rồi đây, khi mà mình tròn một vòng 60 năm thì mình có đặt một cái câu chuyện là mong muốn được nghỉ một đêm ở khách sạn Metropole, vì lâu lắm rồi mình không nghỉ. Khánh nhớ ngày xưa anh em mình làm trực đêm ấy, manager on duty, mình đều phải ngủ lại, đúng không?
đều phải ngủ lại. Thì như thế là mình cũng nhớ là một tháng đâu đó khoảng độ 3-4 buổi, Mấy buổi? 3-4 buổi phải ngủ lại. Thì suốt từ cái hồi mình không làm Metropole nữa thì mình chưa bao giờ quay lại nghỉ đêm ở đấy cả. Thì hôm vừa rồi nghỉ đêm ở đấy thì mình cũng có lên cái phòng Graham Greene, vì là sửa cải tạo lại hết mà. Thì đâu đó cái không gian mà ngày xưa nó không còn được như xưa nữa, nhưng rõ ràng là khách sạn Metropole cũng thay đổi rất là nhiều để duy trì cái chất lượng cũng như là cái uy tín, cái thương hiệu đấy, nó luôn luôn ở cái tầng trên cùng của các khách sạn ở Việt Nam. Thì nói thực là mình cũng đã dành rất nhiều thời gian để mình tìm hiểu và tự tìm hiểu để và học từ những người xung quanh, kể cả học từ các bạn trẻ, các bạn đã làm trước mình, để làm sao đấy làm tốt nhất cái việc mình có thể làm. Từ những cái kỹ năng pha cocktail như thế nào, rồi cái ngày đấy thì lại chưa có ai đứng ra để tổ chức những cái cuộc thi bartender như bây giờ. Như sau này thì các bạn trẻ, các bạn ấy cũng, mình cũng có tham gia vào cái nhóm bartender, tham gia với góc độ để quan sát thôi, chứ mình không có bất kỳ một cái tương tác nào cả. Thì thấy là nhiều bạn rất là tích cực và rất là sáng tạo. Thực tế là cái việc đấy nên như vậy, thì nó sẽ đưa lại những cái cảm hứng để mà sáng tạo và duy trì cái nghề đấy, cái công việc đấy. Quay lại cái cốc tay Graham Greene thôi, mình chia sẻ với mọi người một chút, tại bạn Hải không chia sẻ thì mình chia sẻ nhân dịp cũng để mọi người biết. Tại vì cho nhà văn Graham Greene là người viết tiểu thuyết Người Mỹ trầm lặng, thì đã ở khách sạn Metropole năm 1949, và ông hay xuống bar để uống rượu, uống cocktail, và ông có thói quen dùng một số đồ. Thì Metropole sau này nhớ lại hình ảnh ông ấy và cũng như là một cái lưu lại những cái kỷ niệm, và sau này nó cũng làm tốt hình ảnh cho Metropole lên. Đấy là mọi người làm một cái cocktail để mang tên ông Graham Greene. Cho bây giờ đến Le Club Bar ở Metropole mọi người vẫn được thưởng thức cái món đấy, đúng không? Thì cũng khá thú vị. Chúng ta nói về cái giai đoạn mà Hải làm ở Metropole, mình nghĩ cũng khá dài rồi. Sau đấy bạn chuyển sang một số nơi. Nhưng mà hôm nay mình muốn bạn chia sẻ rằng cái không gian mà nơi mình đang ngồi đây cũng là cái nơi mà bạn làm việc, đảm nhiệm vị trí còn quan trọng hơn nữa và cũng rất thành công. Đấy là khách sạn M Gallery Hotel d'Opera Hà Nội, đúng không? Mình đang ngồi giữa một cái không gian mà nó cũng rất là đặc biệt. Ở Hà Nội nói riêng và ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc Đà Nẵng, thì những cái thành phố lớn thì mình có thể nói là cái không gian kiểu như thế này ở trong khuôn viên của khách sạn là cũng rất là độc lạ, cũng không phải là có thể tìm thấy ở các cái thành phố khác. Khách sạn M Gallery thì là khách sạn M Gallery đầu tiên ở Việt Nam theo cái thương hiệu M Gallery. Năm 2011 khi mà khách sạn này mở cửa thì ngày đấy không có quá 10 khách sạn M Gallery trên toàn thế giới do Accor quản lý. Thế nhưng bây giờ như các bạn biết rồi, là đi các thành phố lớn ở Việt Nam là đâu cũng có M Gallery. Đấy là một cái sự thành công của cái thương hiệu này. Khi mà thiết kế khách sạn này thì các nhà thiết kế cũng đưa vào cái ý tưởng là một đêm nghỉ ở trong nhà hát. Tại vì mình rất là gần với nhà hát lớn, nhà hát opera. Và các bạn ấy đưa cái ý tưởng này vào thì cũng, mình nghĩ là cũng khá là thành công. Cái không gian kiến trúc cũng như là cái địa điểm nó rất là gần với nhà hát lớn. Thì sau 10 năm nay là năm thứ 13 khách sạn hoạt động
thì mình nghĩ là khách sạn đang có những cái thành công nhất định rất là tốt. Lúc ban đầu khi mà mình về đây để nói là cho khách mà tìm đường quay đến, hoặc là khách sạn đi chơi mà bảo quay trở về khách sạn The Opera là cả một câu chuyện, vì là tài xế taxi hoặc là các tài xế xích lô người ta cũng không nhiều người biết. Không biết. Mà phải nói là khách sạn dân chủ cũ. Đấy. Mà cái tên khách sạn Phát Âm cũng đau, cũng hơi khó. Ở đây cái tên khách sạn đọc cũng hơi khó, và cái logo thì nhìn thấy nó cũng không phải logo dễ nhận ra. Sau khi hoạt động khoảng độ 2-3 năm thì cái tên The Opera dần dần nó thay thế khách sạn dân chủ cũ, vì nó cũng được biết đến với cái số đông khách, và những cái người liên quan đến cái hoạt động của khách sạn thì cũng sử dụng cái tên M Gallery nhiều hơn. Và cho đến bây giờ thì mình nghĩ là cái tên khách sạn M Gallery nó rất là gần gũi, nó rất là được nhìn nhận là một cái địa điểm, một cái khách sạn 5 sao, có cái sản phẩm dịch vụ cũng như chất lượng dịch vụ khá là tốt, và cũng nhận được rất nhiều giải thưởng. Nhưng năm nay thì cũng chia sẻ với Khánh là cũng đến thời điểm mà mình sẽ cũng được cái sự quan tâm của các cổ đông cũng như là hội đồng quản trị, thì đặc biệt là phía bên Tổng Công ty Du lịch Hà Nội là các anh cũng nhất trí là sẽ cải tạo một số cái hạng mục chính. Ví dụ như là nâng cấp cái khuôn viên mình ngồi đây sẽ thành một cái không gian nhà hàng mới, sẽ thiết kế mới và cải tạo phòng khách sạn, rồi nâng cấp một số hệ thống kỹ thuật, ví dụ như hệ thống điều hòa trung tâm, để nó phù hợp với cái xu hướng chung của các cái sản phẩm du lịch tại thời điểm bây giờ. Vì xung quanh mình thì khách sạn Metropole cũng vừa hoàn thành cái cải tạo, khách sạn Hilton cũng đang trong quá trình cải tạo nâng cấp, khách sạn Movenpick rồi Melia cũng đều đã hoàn thành cái quá trình cải tạo. Thì mình không thể nằm ngoài cái xu thế đó được. Mình sẽ kế hoạch cải tạo nó sẽ chọn vào cái thời điểm phù hợp, thì có thể nó sẽ kéo dài trong năm nay, hoặc có thể sang một chút sang hè, sang năm. Sau đó thì các bạn sẽ thấy cái không gian ở cái tại điểm mình đang ngồi đây là một không gian mới mà mình tin là nó sẽ đem lại những cái trải nghiệm tốt hơn. Nói về xu thế phát triển khách sạn, thế thì Hải có thể chia sẻ một chút là trong tương lai xu thế ngành kinh doanh khách sạn hoặc là khách sạn nói chung hoặc M Gallery nó sẽ như thế nào? Bạn có thể chia sẻ một chút được không? Nếu nói về trong tương lai thương hiệu của M Gallery thì có lẽ là mình cũng xin phép không có ý kiến nhiều, vì thương hiệu đó vận hành bởi tập đoàn Accor và họ sẽ có rất nhiều người, rất nhiều chuyên gia quan tâm và tiếp nhận những cái thông tin để rồi người ta đưa ra những cái tiêu chí cũng như là những cái mục tiêu để cho cái thương hiệu này nó tồn tại và nó phát triển hơn. Còn về xu hướng của du lịch Việt Nam, hoặc là nói một cách nó gần hơn một chút là cái xu hướng phát triển của các khách sạn trong một cái tương lai gần, thì mình nghĩ là cái xu hướng đi du lịch là rất là rõ. Cái số người tham gia du lịch nội địa thì càng ngày càng đông đảo. Cái số liệu thống kê mà gần nhất theo mình biết thì nó cũng khoảng độ đâu đó bằng với dân số Việt Nam là du lịch nội địa. Thế còn con số du lịch nước ngoài vào thì anh cũng biết là năm nay thì nó cũng có những năm 2003 thì nó có những cái tiến bộ, nhưng nó chưa đạt được cái con số của năm 2019. Đúng rồi. Nhưng kỳ vọng năm 2024 cũng như là 2025 thì nó chắc chắn nó sẽ đạt lại cái đỉnh cũ và vượt. Tuy nhiên là
cái xu thế chung thì người ta sẽ hướng đến những cái sản phẩm nó mới hơn, chất lượng hơn. Chính vì vậy là cái áp lực cho các cái nhà sở hữu, các cái cổ đông mà xây dựng đang sở hữu các cái khách sạn 5 sao thì họ cũng phải xem xét đến cái việc nâng cấp cải tạo. Kể cả những cái khách sạn xây mới thì cũng phải hướng đến những cái thiết kế, những cái dịch vụ, những cái sản phẩm nó cao cấp hơn, nó bắt kịp cái xu hướng chung của xã hội. Đương nhiên là ở đây là mình đang nói đến những cái khách sạn ở cái tầng 4 sao hoặc 5 sao hoặc hơn nữa. Bây giờ người ta cứ hay gọi là khách sạn 6 sao với 7 sao, thực ra thì nó không có trong tiêu chuẩn của du lịch Việt Nam. Tuy nhiên là thôi thì nó vượt hơn với cái kỳ vọng của khách sạn 5 sao thì mình cứ cho nó là 6 sao. Thế còn những cái khách sạn ở dưới từ 3 sao trở xuống, hoặc là những cái loại hình lưu trú khác, ví dụ như là căn hộ hoặc là homestay hoặc là condotel, thì mình cho là cái nhu cầu nó càng ngày nó sẽ càng rất nhiều. Tuy nhiên là cái chất lượng thì đòi hỏi càng ngày nó càng cao hơn. Đấy, thì mình phải luôn hướng tới cái trang thiết bị, cái con người để đạt được những cái kỳ vọng, những cái mong muốn trong tương lai. Đấy. Mình nghĩ là một trong những cái các bạn nói riêng và nói chung trong ngành khách sạn đấy là mọi người cố tạo ra được một sản phẩm tốt hơn, theo có nghĩa rằng là tạo ra những trải nghiệm thú vị hơn cho khách hàng, trong từ chất lượng dịch vụ, về ẩm thực, về tất cả những cái mà liên quan đến khách sạn và du lịch. Nhưng mình lại nói về M Gallery này, thì vị trí của Hải là gì ở đây? Khánh chắc là cũng tiếp xúc với rất nhiều người mà đại diện bên phía chủ đầu tư. Mình nói như thế nào nhỉ? Các cái mô hình doanh nghiệp đại diện bên phía chủ đầu tư của Việt Nam nó rất là khác nhau. Nó rất khác nhau. Có những công ty thì người ta thành lập một cái công ty để chỉ quản lý cái khách sạn đấy thôi. Tại vì nó sẽ là một cái, coi như nó là một doanh nghiệp độc lập trong hoạt động, độc lập về kinh doanh và tự chịu trách nhiệm với cái phần vốn của người ta đầu tư vào đây. Thì đại diện chủ sở hữu thì nó đặc biệt là đại diện chủ sở hữu để làm việc với các đối tác nước ngoài mà thuê vận hành khách sạn thì cũng có rất nhiều các cái hình thức khác nhau. Có những người thì người ta chỉ đại diện ở góc độ là phối hợp để điều hành các cái hoạt động và giám sát các hoạt động. Có những cái công ty thì người ta thành lập pháp nhân, và những cái người đại diện cho chủ đầu tư, người ta đại diện cho pháp luật, thì người ta phải chịu trách nhiệm rất nhiều trong cái hoạt động đó. Chịu trách nhiệm ở đây là chịu trách nhiệm với cổ đông, chịu trách nhiệm với pháp luật. Tức là mình phải chịu trách nhiệm về tất cả các hoạt động đấy, từ chuyện là chịu trách nhiệm về ký hợp đồng lao động với người lao động, rồi các cái chế độ phúc lợi xã hội, rồi những cái bảo hiểm xã hội, rồi lương, rồi đào tạo tương lai trong cái tạo ra cái môi trường làm việc ở trong cái khách sạn hoặc trong công ty đó. Thì mình thì cũng như một vài công ty khác thôi, thì cái mô hình công ty của mình là công ty cổ phần. Công ty cổ phần mà vốn của Tổng ty Du lịch Hà Nội góp vào đây là 51%. Đó là vốn từ một cái công ty có vốn nhà nước 100% là Tổng Du lịch Hà Nội, và các cái vốn khác nữa. Cũng rất nhiều cái sự khác biệt khi mà làm ở cái vai trò vận hành, tức là ở phía vai trò của bên vận hành khách sạn. Mình cũng có một cái bước trung gian là khi nghỉ ở khách sạn Metropole, thời gian đó thì ông Basis, không biết Khánh có biết đồng chí đấy không? Và trước khi nghỉ thì bạn ấy có
hỏi mình là thế có còn muốn làm với Accor không? Mình bảo thế thì cơ hội nó là cái gì? Thế thì cái thời gian đấy là khách sạn La Résidence ở Huế đang cần vị trí tổng giám đốc. Thì bạn đặt vấn đề là thế mày có muốn vào đấy làm tổng giám đốc ở trong đấy không? Thì mình cũng suy nghĩ rất nhiều, nhưng thực tế hồi đấy thì mình có mấy vấn đề về cá nhân. Thứ nhất là sức khỏe nó không tốt lắm, cũng chỉ vì mê đá bóng tham gia cái đội bóng ở Metropole từng đấy năm, thì cái hồi đấy mình đá bóng xong bị ngã thì nó cũng ảnh hưởng đến sinh hoạt một thời gian. Và cái thời điểm đấy thì con gái đang chuẩn bị thi đại học, cho nên cái câu chuyện để mà đi vào Huế làm hay không thì mình cũng cân nhắc khá nhiều, và cuối cùng quyết định là thôi. Thì anh Phạm Đức Hùng là tổng giám đốc du lịch Hà Nội hồi đấy, anh ấy cũng thuyết phục, anh bảo thôi đi về du lịch làm với anh thì anh sẽ giao cho cái chỗ bên khách sạn, chỗ Tông Đản. Thì cái đấy cũng là một cái trải nghiệm rất là tốt cho mình. Nó là cái mô hình doanh nghiệp nó khác hoàn toàn, doanh nghiệp hoàn toàn nhà nước. Nó có những cái trải nghiệm mà nó đến bây giờ mình nói là mình cũng góp phần được khá nhiều vào cái hoạt động ở chỗ đó. Nhưng vui cũng có, mà cũng mệt mỏi cũng có nhiều cái mà để cho mình cũng phải cân nhắc. Thế thì khi mà về đấy, sau đó thời gian mình nghỉ 5 năm, hơn 5 năm thì mình cũng nghỉ. Về bên này thì nó trước khi về đây thì anh Phạm Đức Hùng cũng lại gọi bảo em ơi, vì hồi đó mình sang làm với Khang ở MK cũng gần 1 năm, mình cũng một cái lĩnh vực nó rất là mới mà mình lại không có background, không có cái được kiến thức ở cái lĩnh vực đấy. Tuy nhiên là nếu mà thực sự nỗ lực cố gắng thì nó cũng sẽ dần dần nó cũng sẽ adapt vào thôi, nó cũng sẽ có tạo cho mình những cái cơ hội để học rồi là hoàn thiện bản thân. Nhưng khi mà anh Hùng anh có gọi điện anh ấy thuyết phục thì mình cũng bảo vâng, thế thì để em cân nhắc xem như thế nào. Thì khi mà mình nhận lời về đây thì thực ra công việc này nó lại rất may là nó cũng phù hợp với cái kinh nghiệm của mình trước đã từng làm. Về phía đối tác Accor thì nói chuyện với họ nó cũng dễ hơn. Còn về phía đại diện cho các cổ đông thì nó nôm na là mình nói như thế nào nhỉ? Làm ở bên vận hành ấy, thì trước đây là ông tổng giám đốc khách sạn ông ấy tuyển mình. Thế còn mình sang ở cái vị trí ở bên này bây giờ là mình đi tuyển ông giám đốc khách sạn để cho nó có một cái dễ để mình nhận cái vai trò của công việc nó như thế. Thì nó cũng giống nhau ở nhiều điểm nhưng cũng khác nhau ở rất nhiều điểm. Cái trách nhiệm cũng như là cái mối quan tâm cũng như là cái tầm nhìn nó phải thay đổi. Trách nhiệm nó lớn hơn vì không chỉ mình chịu trách nhiệm với khách sạn hoặc là với những cái công việc mình làm hoặc là với những cái đồng nghiệp cấp trên cấp dưới, mà mình còn phải chịu trách nhiệm xã hội nhiều hơn. Trước đây không phải là mình không chịu trách nhiệm xã hội, nhưng mà nó cũng có, nhưng mà bây giờ mình chịu trách nhiệm xã hội nhiều hơn, rồi là chịu trách nhiệm với cổ đông, chịu trách nhiệm với nhà nước, chịu trách nhiệm với đối tác là Accor. Mình cam kết thì mình phải làm được. Ví dụ như người ta phải yêu cầu mình phải đầu tư để cải tạo cái phần này thì mình cũng phải cân nhắc để xem xét là cổ đông có đồng ý hay không, thuyết phục cổ đông. Nó có rất nhiều cái việc mà mới. Thế rồi các bạn ấy quản trị nói vậy thôi chứ cũng phải làm cùng, cũng phải chia sẻ cái khó khăn này khó khăn kia để mà mình hiểu cái mong muốn của người ta, để mình cùng đồng thuận với cái quan điểm đó. Thì với mình thì nó cũng rất may là nó nhanh vì mình hiểu cái mong muốn của đối tác, vì mình cũng đã từng trải qua những cái công việc như vậy. Nó nói chuyện với nhau nó dễ hơn rất nhiều. Bạn Hải nói rằng là làm việc Accor sẽ dễ hơn.
Nhưng mà mình lại nghe thấy rằng mọi người nói là làm việc với bạn Hải rất là rắn, rất là khó, phê duyệt không dễ tí nào cả. Không, nhưng thực ra đây cũng là tại mình nghĩ rằng bây giờ Việt Nam có rất nhiều các bạn cũng đang làm một vai trò là đại diện chủ đầu tư. Bạn cũng nên chia sẻ. Đến mình nghe thế thôi, không biết đúng hay sai như thế nào. Nếu như Khánh ạ, nếu như cái thông tin đấy là có thật thì mình lại cảm thấy rất là vui, vì đấy là cái mục tiêu của cổ đông yêu cầu. Nhưng ở nhiều góc độ khác nhau, cái đánh giá khác nhau. Mình cũng làm việc với rất nhiều đại diện của Accor, cũng quản trị cái chỗ này. Thì ví dụ như Patrick Dace, thì tất nhiên cái tầm của ông ấy nó không phải là trực tiếp cái chỗ này, nhưng đâu đó cũng liên quan. Thế còn cái người mà làm việc với mình nhiều nhất trong cả quá trình thời gian làm việc ở đây là Gilles Cretalas, cũng đã từng là GM của tổng giám đốc của khách sạn Metropole. Tất nhiên là bạn ấy làm tổng giám đốc cái thời điểm mà anh em mình không làm nữa, đúng không? Nên là nó cũng dễ trong cái đồng thuận với nhau về việc này việc kia. Nói chung nó dễ. Thế nhưng quan điểm của mình thì như thế này. Từ xưa đến giờ thì cái làm việc của mình rất thích độc lập. Mình không muốn bị phụ thuộc. Và cũng không phải như vậy mà mình có đưa ra những cái quyết định nó độc đoán hoặc là nó một chiều. Thực ra mình muốn các bạn Accor, các bạn ấy phải chia sẻ với cái khó khăn của công ty. Có những cái khó khăn vì mỗi một mô hình doanh nghiệp nó có những cái khó khăn riêng. Có những cái công ty nó khó khăn về tài chính, có những công ty khó khăn về nhân lực, có những cái công ty khó khăn về công nghệ. Nó rất nhiều các cái khó khăn mà mình phải đối mặt với nó để mình phải giải quyết. Thì mình nghĩ là trong cả quá trình mười mấy năm thì các bạn Accor mà nếu các bạn ấy có không hài lòng với mình ấy, chẳng qua là vì các bạn ấy yêu cầu một số các cái việc mà mình không đáp ứng được. Không phải là không đáp ứng được 100%, mình đáp ứng ở đâu đó. Thế nhưng cho đến thời điểm bây giờ thì Khánh cũng như là khách hàng đến đây vẫn có những cái trải nghiệm tốt mà. Cơ sở vật chất có thể là nó cũng hơi bắt đầu nó ngoài cái nó cần phải thay đổi, cần phải cải tạo. Nhưng thực tế thì dịch vụ nó vẫn ngày càng tốt lên. Nó cũng không phải là đến mức là dùng một cái xe ô tô Toyota từ đời những năm Kia để mà đi đón khách ở sân bay, đúng không? Nó vẫn có những cái mà cập nhật. Thì mình lại thấy rất là vui vì hôm nay đã nhận được cái thông tin đấy. Mình nói đùa thế thôi. Có nghĩa là tại ý mình cũng nói các bạn rằng là trong một vai trò của người đại diện chủ tư thì cái việc mà kiểm soát chi phí nó rất quan trọng. Đúng rồi. Mình phải cân đối nguồn tiền như thế nào. Tại vì các cổ đông Accor cũng thế thôi, mọi người đều cần quan tâm đến là lỗ lãi, đúng không? Để mình làm nào mà vận hành nó hiệu quả nhất, có lãi tốt nhất. Đúng rồi. Và chính trong một cái mà mình cũng lại nghe được bạn Hải rất thành công là trong giai đoạn Covid và sau Covid là bạn đã phải đảm nhiệm cả hai vai trò là đại diện của chủ tư rồi tổng giám đốc của khách sạn luôn để giảm chi phí. Cũng là một cái thú vị để mọi người lắng nghe bạn Hải đấy. Thực ra đây là một cái trải nghiệm mà không chỉ riêng Hải, cả cái thế giới này vượt qua cái Covid-19 một cách cập bến rất là an toàn. Tóm lại là cũng có những mất mát, có những thiệt hại, có những trải nghiệm và cũng rất nhiều cái việc liên quan đến cái thời gian đấy. Thì mình cũng rất may là trải qua cái thời gian đấy, được đồng hành cùng với các anh trong hội đồng quản trị của công ty. Các anh cũng rất là xít sao. Có những cái quyết định mà nó phải rất dứt khoát mà cũng phải rất là nhanh. Thì nhiều khách sạn mình nghĩ là cũng làm những cái việc đấy thôi. Nhưng có điều là đôi khi các bạn sẽ chia sẻ với nhau ở nhiều góc độ khác nhau, nhiều cái quyết định khác nhau để mình tham khảo. Có lẽ là khách sạn JW Marriott là một trong những đơn vị không bị ảnh hưởng của Covid nhiều nhất. Tại vì cái đối tượng khách hàng của tập đoàn Samsung, họ ở đấy, họ không đi đâu cả.
không có sự chọn lựa nào. Ở đây thì mình không nhận khách cách ly, vì cái tòa nhà này nó không cho phép cái chuyện đó, không thể cùng đồng thời khách thường và khách cách ly ở với nhau. Thì có những cái trải nghiệm mà mình đã từng bị cách ly ở đây, mình ở đây 1 tháng. Cái thời điểm đấy thì khi đi ra đây thì bạn bắt phải quay lại. Mà nhà thì ở bên tận Hưng Yên, đúng không ạ? Mình ở Hưng Yên, mình đi về mình qua khoảng độ 3 đến 4 trạm. Qua được 1 trạm đã cảm thấy hạnh phúc vui vẻ rồi, nhưng mà đến cái trạm thứ 2 thì chưa chắc đã qua được. Thời điểm đấy thì bạn tổng giám đốc khách sạn, bạn ấy có một cái offer có một cái lời mời từ khách sạn M Gallery Cát Bà. M Gallery Cát Bà sắp sửa mở cửa mà lại chưa tìm được tổng giám đốc. Thì dưới đấy người ta trả lương 100%. Ở trên này thì tất nhiên khó khăn Covid thì mình không thể trả lương 100% được. Thì bạn ấy quyết định là thôi, bạn ấy bảo là tôi cũng rất là xin lỗi ông, tôi sẽ phải chọn lựa cái kia. Thế mình bảo ok, không vấn đề gì đâu, tôi hiểu cái chuyện đó. Thế là nhường sân bóng trong Hải luôn. Thế thì cũng không phải là nhường. Hội đồng quản trị cũng ngồi đấy, cũng động viên mình, cũng khuyến khích mọi thứ. Thì mình bảo cái việc này thì nó không, mình cũng đã từng làm rồi. Mà Khánh cũng biết rồi là các tổng giám đốc của các khách sạn mà do có quản lý thì theo mình biết thì cũng phải đến 70-80% là xuất thân từ F&B, từ giám đốc ẩm thực đi lên. Mình cũng sẵn sàng thôi, vì mình cũng đã làm giám đốc khách sạn rồi. Nó chưa phải là giám đốc khách sạn của tập đoàn Accor bổ nhiệm. Tuy nhiên là mình cũng làm cái vị trí đấy rồi. Và được là xung quanh mình thì các em cũng rất là ủng hộ, đặc biệt là ở khách sạn M Gallery thì có 2 bạn nữ, bạn An phụ trách về nhân sự cũng như là bạn Xuân phụ trách về tài chính, thì cũng đồng hành cả cái thời gian 2 năm đấy. Thì anh em cũng phải bàn bạc với nhau những cái phương án, những cái cách thức, rồi những cái quyết định, chia sẻ với nhau, người lao động chia sẻ với nhau. Mình cứ nói là chúng ta cứ coi nhau như đây là một cái gia đình. Khó khăn từ thượng tầng thì đến bản thân anh cũng gặp những cái khó khăn, các em cũng gặp khó khăn. Bây giờ mình cùng bàn xem mình là giải quyết cái khó khăn đấy như thế nào để phù hợp, như thế nào để mình cùng tồn tại. Thì có những cái phương án mà mình nghĩ các khách sạn khác thì cũng đều làm thôi. Ví dụ như là đi làm mỗi tháng một số ngày, một số người nghỉ, và chia sẻ với nhau những cái thông tin, rồi hỗ trợ nhau về tất cả mọi thứ. Kể cả là khi mà tìm ra được vaccine thì cũng phải lên một cái danh sách là ai tiêm trước, ai tiêm sau, ví dụ như vậy. Nhưng mà rất may nó chỉ trong một cái khung thời gian ngắn thôi. Ví dụ như là mình sẽ nằm trong danh sách tiêm ngày hôm nay thì đâu đó trong khoảng tuần sau là bạn kia sẽ đến lượt. Thì phường Tràng Tiền cũng là một cái đơn vị hỗ trợ rất là nhiều cho cái việc này. Cuối cùng thì mọi việc mình cũng đã vượt qua được cái thời gian Covid như những đơn vị khác. Mình khi mà quay trở lại, đón khách trở lại thì rõ ràng là nó gặp rất nhiều khó khăn trong cái việc tuyển dụng. Các em, những em mà không quyết định tiếp tục làm việc thì các em cũng chọn lựa cho mình một cái công việc khác. Thế và Khánh cũng biết rồi là cái thời của anh em mình khi mà vào nghề những năm 90 mấy ở khách sạn Metropole thì lựa chọn về nghề nghiệp nó không có nhiều, đúng không? Nó không có nhiều, mà đặc biệt là được làm với người nước ngoài thì ở đâu đó nó cũng là một cái rất là hay. Dù không biết là làm cái việc đấy nó có phải là cái việc để mình tự hào hay không, hay mình có yêu thích nó hay không. Đấy, còn đến thời điểm bây giờ lựa chọn, thấy rất tự hào. Nếu mình không tự hào thì mình không có ngày hôm nay. Mình không có cái băn khoăn gì cả trong cái câu chuyện đấy. Thậm chí là mình kể với nhiều người bạn bè, mình bảo là những công việc mình trải qua, mình làm rất nhiều thứ. Ý mình muốn nói là các bạn trẻ thời điểm này, các bạn có rất nhiều lựa chọn. Cái thu nhập của ngành khách sạn nó không còn là thu nhập tốt so với một số ngành nghề. Và đặc biệt trong thời điểm Covid thì phí dịch vụ nó không có.
nó rất là ít, thì cái thu nhập của các bạn ấy giảm xuống rất là nhiều. Và trách nhiệm gia đình thì vẫn thế, vẫn phải sinh hoạt, vẫn phải trả tiền thuê nhà, nhiều bạn mà ở xa, thế rồi lại còn phải gia đình, chồng con, rồi thậm chí có nhiều bạn phải hỗ trợ cha mẹ ở quê. Đấy, nó có những nhiều cái nó rất là khó khăn. Thì dù sao thì mình cũng không muốn quay trở lại kể về những cái câu chuyện mà cái thời gian Covid, nhưng mình phải nói là rất là cảm ơn những cái người đã đồng hành cùng với mình trong cái thời điểm đó. Các bạn ấy rất là nỗ lực, rất cố gắng chia sẻ. Và cho đến bây giờ nhiều bạn bảo là đúng là không có sự chia sẻ thì có khi là em chuyển em đi làm chỗ khác từ lâu rồi. Không có cái sự trao đổi, nói chuyện với anh về những cái khó khăn mà mình cùng phải vượt qua, cùng đồng hành. Đến bây giờ mình cho là hy vọng là trong tương lai những cái rủi ro, những cái khó khăn khắc nghiệt của cái kinh doanh nó không thể lặp lại, không thể quay lại như kiểu Covid nữa, thì chắc là nó sẽ quay trở lại những thời kỳ tốt kinh doanh như những năm 18, năm 19 trước Covid. Túm lại là vượt qua giai đoạn khó khăn đấy trong vòng 2 năm với cương vị cả hai vị trí quan trọng, thì theo mình được hiểu là như Hải nói là coi khách sạn này như gia đình, thì mình nghĩ đấy cũng là một cái yếu tố mà nó đem lại cái thành công và mình vượt qua được khó khăn. Và cái thứ hai đấy là cái chia sẻ, mọi người biết chia sẻ với nhau. Thế Hải có lời khuyên gì cho các bạn mà muốn làm ở vị trí như là đại diện chủ đầu tư, hoặc các bạn là muốn làm giám đốc của các khách sạn 4-5 sao, dõi co vận hành quản lý? Mình nghĩ là nhiều người cũng quan tâm và muốn được nghe lời khuyên, chia sẻ của bạn. Mặc dù bạn đã nói rất nhiều rồi. Nói chuyện với Khánh về câu chuyện này thì mình cũng không dám chắc chắn lắm là nó có thực sự là được các bạn cùng cái vị trí công việc này quan tâm và tham khảo hay không. Thế nhưng mình cũng phải nói một điều là mình đánh giá cao rất là nhiều các cái bạn được chọn vào cái vị trí này, là các bạn ấy được cái may mắn là được đào tạo rất là bài bản. Các bạn rất nhiều người là được đi học nước ngoài về. Cái thế hệ đời đầu như Khánh và Hải và các bạn trưởng bộ phận khác ở khách sạn Metropole những năm trước đây thì cũng có cái cơ hội. Ví dụ như ông Frank Lafourcade là cái người rất muốn tạo điều kiện cho những người Việt có năng lực, có đam mê, có ham muốn thử thách ở những cái vị trí trưởng bộ phận. Có những cái vị trí mà cái việc người Việt làm trưởng bộ phận là ngày một, ngày hai nó phải đến. Có những vị trí thì người Việt mình đảm nhận đâu đó bắt đầu thôi, chứ cũng chưa phải là một cái trào lưu, hoặc là chưa là một cái lực lượng mà mạnh hoặc lực lượng đông đảo. Thì mình thấy là cái vị trí đại diện cho các chủ sở hữu hay là cho các cổ đông thì nó nôm na nó là một CEO của một doanh nghiệp, một người đóng vai trò dẫn dắt cái doanh nghiệp đấy. Thì mình cũng mạo muội là chia sẻ với các bạn là hãy nên là một người đứng đầu tốt nhất có thể. Tốt nhất có thể ở đây được hiểu là mình phải nỗ lực từ bản thân mình để mình có được các cái kiến thức, các cái mối quan hệ, các cái xử lý tình huống, rồi quản trị doanh nghiệp, làm thế nào đấy để nó đạt được cái kỳ vọng của những người xung quanh mình. Thứ nhất là tôn trọng pháp luật,
thứ hai là kỳ vọng của cổ đông, thứ ba là kỳ vọng của đối tác, và một cái nó cũng rất là quan trọng là kỳ vọng của khách hàng, kỳ vọng của đồng nghiệp, tức là nhân viên, những cái người mà tham gia vào cái cuộc chơi này thì phải đáp ứng được tất cả những câu chuyện đó. Cân đối balance. Mình cũng rất kỳ vọng và cũng rất mong là các bạn tham khảo cái câu chuyện là hãy xây dựng một cái môi trường của cái nơi làm việc đấy, nó là một cái môi trường mà khi người ta nghĩ về nó là một cái môi trường như là một cái gia đình, như là một cái đội bóng, như là một cái tập thể, hoặc như là một cái đồng hồ, mình cứ nói như vậy. Có nghĩa là phải gắn kết với nhau, phải đồng lòng và cùng nhau làm vì một cái mục tiêu rất cụ thể của công ty, của khách sạn, và không vì một cái mục đích cá nhân nào len lỏi vào cái chuyện đó cả. Đương nhiên là hoàn thiện bản thân thì mỗi người sẽ có cách hoàn thiện riêng. Các bạn không phải lĩnh vực về tài chính thì cái vị trí đứng đầu một doanh nghiệp bạn cũng phải học để hoàn thiện cho mình, nâng cao cái hiểu biết về lĩnh vực đấy. Không biết về kỹ thuật thì bạn cũng phải cố gắng để học hỏi, để tìm hiểu thêm về những cái thiết bị. Không phải là người bán hàng hoặc là làm về truyền thông thì bạn cũng phải cố gắng để mà biết chừng mực nào đó cái đối tượng nào là đối tượng của mình và mình tiếp cận cái đối tượng ấy như thế nào. Đấy, rồi những cái công việc ở bộ phận buồng hoặc là bộ phận F&B này thì là một người mà quản lý doanh nghiệp thì mình nghĩ là nên biết để hiểu cái công việc của những cái người đó, và càng nhiều cơ hội để chia sẻ với các bạn ấy thì mình sẽ nghe được nhiều cái thông tin, nhiều cái chia sẻ từ ngược lại, tương tác ngược lại từ các bạn. Và đâu đó thì mình chỉ mong là các bạn hãy làm thật là tốt, và nhiều khi cũng phải công bằng trong các cái quyết định của mình, làm sao mà không nên thiên vị. Và đặc biệt là ở các cái vị trí đại diện chủ đầu tư, chủ doanh nghiệp thì bạn sẽ phải, ngoài cái chuyện là hướng đến cái lợi nhuận của công ty thì cũng phải bảo vệ cái con người, bảo vệ cái nguồn nhân lực của mình, bảo vệ bằng cách là tạo điều kiện cho đầu tư cho họ, đầu tư cá nhân, đầu tư về học, nâng cao trình độ cho họ, rồi đưa những cái phúc lợi xã hội. Ít nhất nếu như mình không làm được nhiều thì mình cũng phải làm được những cái phúc lợi xã hội theo quy định của pháp luật. Phía người vận hành, đối tác Accor hoặc là tập đoàn khác trong cái lĩnh vực khách sạn thì họ cũng luôn quan tâm đến người lao động. Thì cũng có rất nhiều cái chương trình đào tạo hoặc là những cái chế độ phúc lợi để động viên. Thì những cái việc đấy là mình cũng phải quan tâm và mình đồng hành với những cái việc đó. Tuy nhiên là chi phí thì mình phải cân đối như thế nào đấy để mình đảm bảo cái ngân sách, cái kế hoạch kinh doanh mà xây dựng lên được thì mình đạt được cái kết quả tốt. Và cũng không thể chờ đợi đến cuối năm mình mới xem cái đấy được, mà phải xem hàng ngày, xem hàng tháng. Và một cái điều nữa thì mình nghĩ là các bạn cũng nên thường xuyên chia sẻ với những người cùng làm. Ở Hà Nội thì có cái nhóm đại diện các cái chủ sở hữu của các khách sạn 5 sao. Hiện bây giờ có khoảng 12-13 khách sạn tham gia cái nhóm đó, thì mình cũng đánh giá rất là cao. Trong đó thì bạn chủ tịch cái nhóm ấy hiện tại là đang là bạn Hoa của khách sạn Movenpick, thì cũng chia sẻ rất nhiều thông tin, anh chị em chia sẻ rất nhiều để nó cùng nhau hướng đến cái kết quả tốt nhất thôi. Đương nhiên là mỗi người sẽ có cách làm khác nhau, thì có lẽ là đấy là
những cái gì mà mình có thể nghĩ là nó tốt cho mọi người. Và cũng hy vọng là các bạn sẽ quản trị và làm tốt cái vai trò của mình. Hải chia sẻ rất nhiều. Thế nói ngắn gọn lại một chút, vài từ thôi, để thành công làm trong ngành khách sạn, đúc kết lại thì bạn nói vài từ sẽ là vài từ gì? Trước khi nói vài cái từ đấy, Khánh ạ, đến bây giờ là 32 năm làm trong cái nghề này, có thể là vị trí công việc khác nhau, từ chỗ nọ chỗ kia. Nhưng để mà chọn một số cái từ để nói là ít nhất là về cá nhân mình thì cũng không dễ. Tại vì có thể là nó có ở trong suy nghĩ của mình, nhưng mà để mà nói nó là cái gì thì có đôi lúc cũng hơi khó. Thế nhưng có lẽ là có thể đủ, có thể thiếu, vì biết đâu một cái lúc nào đó mà các bạn quan tâm đến cái nghề này, các bạn có thời gian, các bạn có nghe thấy là anh Khánh và anh Hiệp làm cái kênh Hotelier Việt Nam là một cái nơi để mà có thể chia sẻ những cái việc mà nó đang xảy ra, nó đã xảy ra và sẽ xảy ra trong tương lai. Thì với các bạn trẻ thì mình nghĩ là điều đầu tiên có lẽ là phải tạo cho mình một cái động lực, tức là mình phải biết là mình cần cái gì, mình có yêu thích cái nghề này không. Khi mà mình yêu thích cái nghề này rồi thì nó sẽ rất là dễ, nó rất là dễ để mình tiếp cận với nó, và cơ hội phát triển trong nghề khách sạn là rất nhiều. Mình bắt đầu là một nhân viên rất là bình thường, như lúc đầu anh em mình trao đổi thì mình chỉ là một người nhân viên rất bình thường ở bể bơi thôi. Thì đến bây giờ nếu mà trong nghề khách sạn thì mình cũng đã qua những cái vị trí và những cái công việc nó không phải là, có lẽ là mình cũng nói hơi quá một chút, là không phải ai cũng đi đến cái vị trí đó. Thế nhưng không phải chỉ có một mình, nhiều người thành công ở những cái vị trí khác nhau rất nhiều. Tuy nhiên là mình phải có nhiệt huyết, mình phải đam mê, mình phải yêu thích, và mình phải có kỷ luật với bản thân mình, phải hoàn thiện bản thân mình trong bất kỳ tình huống nào. Một trong những cái yếu tố mà mình nghĩ là người Việt mình chưa nhiều người làm giám đốc, tổng giám đốc các khách sạn của tập đoàn quốc tế, thì có nhiều người nói đến những cái lý do khác nhau. Nhưng mình có thể nói là cái dưới góc độ cái sự tự tin, dưới góc độ cái văn hóa mà mình có được cho từng con người, và cái giáo dục nói chung của Việt Nam, thì có đâu đó có những cái điều nó mình cũng không, mình không muốn nói để nó động chạm đến câu chuyện này chuyện khác, nhưng nó cũng có nhiều cái điểm cần phải bổ sung thêm, làm cho con người mình nó phải tự tin hơn. Khánh đồng ý không? Ngay cả câu chuyện đâu có làm được. Đấy, nếu như mình không tự tin, hoặc là mình không tự mình kỷ luật cho chính mình đâu, mình phải nghiêm khắc với bản thân mình, thì có rất nhiều việc mình không làm được. Ví dụ như trong cá nhân mình thì từ xưa đến giờ khi mình đi làm, có thể là đâu đó có 1-2 lần, nhưng mình chưa bao giờ mình bị giật mình vì có sếp đi qua cả, hoặc là mình chưa bao giờ mình cảm thấy là mình làm cái gì sai mà phải xin lỗi sếp cả. Có nghĩa là mình phải rất là nghiêm khắc với bản thân mình trong bất kỳ một cái tình huống công việc nào đó. Không có lãnh đạo hay có lãnh đạo thì mình vẫn làm bình thường, từ công việc bình thường cho đến những cái việc rất là quan trọng. Mình không phải chờ người ta, hoặc là mình không phải làm để đối phó. Cái tính đấy có thể là nó rất là nhỏ, nhưng khi mà làm đến những cái vị trí quản trị doanh nghiệp, đứng đầu một cái bộ phận, hoặc là giám đốc một công ty, thì những cái đấy là những cái khá là quan trọng, mình cho là như vậy. Thế còn để mà
thành công hơn nữa. Rất nhiều bạn cũng kỳ vọng vì người Việt mình chưa, trong lĩnh vực khách sạn là chưa có nhiều người đi làm ở nước ngoài. Chưa có nhiều người làm giám đốc hoặc bộ phận hoặc là tổng giám đốc khách sạn ở nước ngoài. Thì đấy là một trong những cái phần mà những người làm giáo dục, những người làm đào tạo nghề, những người hướng nghiệp nên tạo một cái ước mơ, một cái kỳ vọng cho thế hệ trẻ. Các bạn biết đâu trong một cái thời gian rất là ngắn, khoảng 5 năm, 10 năm nữa, rất nhiều các tổng giám đốc người Việt mình làm ở Mỹ, làm ở Pháp hoàn toàn có thể làm được mà. Người Việt mình, tôi nghĩ là như vậy. Hy vọng là trong thời gian sắp tới là mình sẽ có nhiều cuộc phỏng vấn để trao đổi các bạn người Việt Nam mình đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc các khách sạn 4 sao, 5 sao ở nước ngoài. Lắng nghe những câu chuyện đầy cảm hứng, những chia sẻ chân thành và những lời khuyên hữu ích của bạn Lê Hồng Hải, khách mời ngày hôm nay. Hy vọng rằng các bạn tìm cho mình được một bài học quý giá trong hành trình chinh phục ước mơ trong ngành khách sạn đầy tiềm năng và cũng đầy hấp dẫn này. Xin cảm ơn bạn Hải rất nhiều. Mình cũng rất cảm ơn Khánh. Chúng mình biết nhau cũng khá là lâu rồi đúng không? Cái việc mà có một cái thời khắc dài thì nó cũng không dài, nhưng ngắn thì cũng không hề ngắn. Chia sẻ những cái mình đã trải nghiệm và những cái suy nghĩ về cái nghề này thì ngày hôm nay trên kênh Hotelier Việt Nam của Khánh thì mình cũng rất mong là ngoài những cái người quan tâm đến cái câu chuyện ngày hôm nay thì có thể là đâu đó có một ai nghe và cũng thông cảm cho mình, vì có thể có những cái câu chuyện mình nói nó cũng có thể chưa đầy đủ, hoặc là đâu đó có những cái trải nghiệm mà họ cũng đã trải nghiệm qua rồi. Tuy nhiên là một lần nữa thì rất là vui được tham dự vào cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Mình cũng xin chúc cho Khánh, chúc Hiệp, cảm ơn tất cả anh chị em đã tổ chức cái buổi ngày hôm nay. Chúc cho kênh Hotelier Việt Nam có những cái câu chuyện thú vị hơn và nhiều khán giả hơn trong tương lai. Mà nếu như có thể làm được cái gì đó thì mình cũng sẽ là người sẽ nói về kênh này với những cái người chưa biết. Và hy vọng là một cái sự thành công và khi các bạn bắt đầu hướng nghiệp làm vào cái nghề khách sạn này, sẽ cái nơi mà đầu tiên phải tham khảo, người nên nghe là cái kênh này. Cảm ơn bạn. Chúc cho các bạn thành công. Cảm ơn bạn rất nhiều. Xin cảm ơn Khánh. Các bạn đừng quên hãy theo dõi Arrival Podcast trên kênh Hotelier Việt Nam để khám phá nhiều các câu chuyện đầy hấp dẫn khác. Xin cảm ơn.